Cô Đúc TV vừa thấy cái quan tài ở trong đó quý vị. Trước khi vào bên trong thì Cô Đúc TV xin phép giới thiệu một chút về cái nơi ở của chú hết sức độc lạ nhá. Quý vị có thể nhìn thấy một mô đất nhô lên cao như thế này. Ở trong có một cái quan tài. Ở dưới là phần âm, còn ở trên là phần dương. Chú có làm nóc nhà cho riêng chú. Tới đây thì mình thấy rất lạ nha quý vị. Có những cái dây màu óng ánh thiết kế theo kiểu kỳ lạ thế này. Cái câu chuyện này thực sự là chắc chắn là sẽ ẩn đằng sau đó một cái câu chuyện buồn. Ông chia sẻ như thế này: ông giã ngô ra, ông rang lên và ông chất vào đây. Tức là có thể ăn được, để phòng những lúc mà ông không đi được, ông gần qua đời ấy, thì ông sẽ đưa cái này ra, tiện thể ông với tay ra đây ông ăn. Quý vị thấy như thế nào? Quý vị khán giả thân mến, trong cuộc sống của chúng ta, mọi sự độc lạ, mọi sự bí ẩn nó không chỉ dừng ở cảnh quan thiên nhiên mà nó còn tồn tại ở con người chúng ta. Hai khía cạnh này đã song song với nhau trong suốt mấy nghìn năm qua. Nhân vật chính ngày hôm nay của chúng ta là minh chứng rõ ràng cho điều đó. Đó là một ông lão cũng khá là cao tuổi rồi. Không hiểu nguyên nhân vì sao ông đã tự xây dựng cho mình một cái nơi ở nó tự như ngôi mộ vậy ấy. Ở tầng dưới là âm, còn tầng trên là dương. Ông cảm thấy rất vui khi mà mình có một cái cuộc sống như thế. Chính cái điều đó đã luôn luôn kích thích sự tò mò của Cô Đúc TV và tất cả quý vị khán giả. Trong video này sẽ giúp chúng ta giải quyết được cái sự tò mò đó. Đó cũng là một câu trả lời rõ ràng cho tất cả quý vị. Xin mời quý vị hãy cùng Cô Đúc TV chúng ta cùng vào sâu bên trong, tìm hiểu, khai thác rõ chi tiết nội dung của hoàn cảnh ngày hôm nay. Xin mời. Thường trong cuộc sống của chúng ta thì những hoàn cảnh độc lạ nó hoàn toàn không nằm ở vỉa đường để cho chúng ta tìm một phát là thấy luôn, mà chúng ta còn phải trèo đèo lội suối, phải vừa đi vừa hỏi. Thực sự là để cho ra được những video này là phải mất một quá trình hết sức dài và đầy gian nan đấy quý vị. Nhưng mà không sao, khi mà quý vị cảm thấy vui và hạnh phúc khi xem video của Cô Đúc TV, kênh khám phá cuộc sống, thì mình luôn luôn bỏ qua mọi sự khó khăn đó để mong làm sao có những cái video chỉnh chu nhất và đẹp nhất, mang lại sự bình yên tới tất cả quý vị khán giả xem kênh của mình. Mở đầu video thì cho Cô Đúc TV xin gửi lời chúc sức khỏe tới tất cả quý vị khán giả nhé. Đi từ nãy giờ vẫn chưa tìm thấy quý vị. Leo đèo xong lại xuống đèo như thế này. Từ nãy giờ đi run hết chân rồi. Trong buổi chuyến đi ngày hôm nay thì có một người bạn đồng hành cùng mình, đó chính là cameraman chính. Khi nãy đi mình cũng chủ quan nữa. Không mua gì để ăn nên là bây giờ anh em anh đuối hết rồi. Đói gọi là run người. Mong sao tìm tới cái nơi trú ngụ của chú ấy để mình xin miếng nước, với lại là có gì thì mình xin ăn quý vị. Trong chuyến đi này em cảm nhận như thế nào, cameraman? Mệt không? Cảm thấy cũng gọi là bình thường. Bình thường, không mệt mấy. Bạn ấy là dân bản địa ở đây quý vị. Có lẽ là bạn ấy đi quen rồi. Quý vị có thể thấy là bao trùm Cô Đúc TV là những đồi núi như thế này. Hoàn toàn không thấy đường cái đâu nha. Không hiểu sao nhiều người dân trên này lại có một cái cuộc sống hết sức độc lạ như vậy. Con đường dẫn tới nơi trú ngụ của chú thì mình cảm thấy nó khá là rậm rạp ấy. Thông qua cái đoạn đường như thế này thì mình có thể đoán rằng là rất ít người qua lại quý vị. Chỉ có chú ấy sống biệt lập ở trong này thôi. Vẫn chưa tới nữa. Rất may là bây giờ vào buổi chiều rồi, mặt trời lặn ở hướng này thì có cái tả ly này che được một phần mát. Nếu như mà đi vào giữa trưa mà nắng nóng thì đi như này thì mất nước nhiều ấy. Ôi trời ơi, càng đi cung đường tới càng thấy dài. Hoàn toàn không thấy nhà chú ấy đâu. Bà con chia sẻ là cứ đi thẳng con đường này. Ôi, ở đây có cái ba không biết đi đường nào nhỉ. Hay là mình cứ thử đi lên con đường này xem nhỉ.
Hành trình đi kiếm những hoàn cảnh độc lạ như thế này thực sự là nó luôn mang một cái kỷ niệm dấu ấn đẹp cho riêng Kudup TV quý vị. Đi như thế này thì cũng là một cái phương pháp tập thể dục tốt đấy. Nếu như anh chị nào mà thừa cân thừa mỡ, luôn có những chuyến trải nghiệm đi như thế này thì hết sức tuyệt vời. Trước đó Kudup TV thì béo mập hơn nhiều. Sau 1 tháng làm YouTube tới bây giờ thì sút 7 cân. Nhưng mà sau khi sút cân thì Kudup TV cảm thấy khỏe hơn, người có gân có cốt hơn. Đó là đam mê của mình. Làm nghề này thì phải thực sự đam mê thì mới có thể tiến về phía trước quý vị. Không đam mê là chắc chắn sẽ bỏ cuộc giữa đường. Đó là chân lý của những người làm YouTube. Sau một khoảng thời gian vừa đi vừa thở thì mình đã tới cái nơi mà trú ngụ của chú. Ui, nhìn không gian đây cũng khá là yên tĩnh ấy. Kudup TV vừa thấy cái quan tài ở trong quý vị. Chú ơi, chú ở đây. Cháu chào chú nhá. Chú có biết nói tiếng phổ thông không? Chú biết nói tiếng phổ thông không? Không biết à? Thế chú vẫn trả lời cháu thấy. Chú vẫn trả lời là không biết thấy. Cháu chào chú nhá, nhớ không? Chú không biết nói tiếng phổ thông thì cháu sẽ nói tiếng bản địa cùng chú. Có chỉ có hai lũ nhá là cũng được, có hai lũ múc rồi. Quý vị nhìn thấy chú như mình khá là đẹp lão nha quý vị, rất đẹp lão. Chú đang làm gì đấy? Chú đang làm gì đấy? Coi tao đã ôn ăn chị. Quá chiều lỡ nhận chỗ đấy sao? Hả? Lỡ nhận chỗ đấy sao? Chú đi bể măng quý vị. Ui, đây trời nắng quá. Thế thì mình vào trong cái nhà của chú nói chuyện nhỉ? Pe muốn là con lô chết thảo lùi rồi. Lúc này không ra sao hết mình nhỏ. Giặt chế bây giờ. Chú bảo đây là ngôi mộ. Đây. Cho quý vị nhìn thấy. Cháu có thể vào trong không? Cú một hố bò lay. Cú một hố bò lay. Một tàu mà. Một tàu, chú bảo đi được. Một tàu thì cha mà. Tới đây là mình bỏ dây ở ngoài phải không chú? Hết biết lê không đổ nói bây giờ. Chỉ cần lê nè. Chỉ cần lê. Chú bảo không cần bỏ dép. Đây, em lùi lại phía sau tí. Trước khi vào bên trong thì Kudup TV xin phép giới thiệu một chút về cái nơi ở của chú hết sức độc lạ nhé. Quý vị có thể nhìn thấy một mô đất nhô lên cao như thế này. Ở trong có một cái quan tài. Ở dưới là phần âm, còn ở trên là phần dương. Chú có làm nóc nhà cho riêng chú một cách hết sức chỉnh chu. Một tí Kudup TV sẽ quay chi tiết hơn. Rồi bây giờ chúng ta vào bên trong. Ui, trong này cũng khá tối nhỉ. Kudup TV mới tới xong thì xin phép quý vị để mình nghỉ một chút nhá. Mình thả hơi một xíu rồi mình mới đủ minh mẫn để vào mình hỏi chuyện một tí. Khi mà bước vào đây thì Kudup TV nên nói với cái chất giọng nhẹ hơn để nó phù hợp với không gian này. Và bên trong này thì cái không gian nó hẹp lắm. Từ chỗ này, từ cái bức tường mộ này qua bức tường mộ bên kia nó dài tầm rộng khoảng bao nhiêu mét chú? Đợt nó tu săn đấu đá bây giờ chị. Cái có chuyện chín chùa. Chín chùa. Chú bảo chú không đo, ông bảo ông không đo. Khao sữa. Cái ngôi mộ này là ông đào riêng cho ông à? Luôn ra này có khơi trấu cỏ đó. Có khao cũng rồi. Ông đào riêng cho ông. Khao ra sùng hết, khao ra nô hết à. Ông là tuổi rồng nên là ông đào cái ngôi mộ này vào ngày rồng và năm rồng. Một điều hết sức kỳ diệu ấy. Năm nay ông bao nhiêu tuổi rồi? Cho nó có cho xong. Gì chồng trâu. 86 tuổi.
86 tuổi nhưng mà nhìn ông vẫn còn khỏe nhỉ. Dị chỗ trâu xung tiến sĩ sẽ có chỉnh một gió. chỉ mua hành rồi xong rồi giọt tao. Chỉ một hành rồi. Tức là năm nay ông không được khỏe lắm rồi. Nói như vậy thì tức là mấy năm trước là ông vẫn khỏe đúng không? Hãy lên tới chế operation tạo để chỉnh một gió bây giờ. 2-3 năm trước thì ông khỏe nhưng bây giờ thì ông không được khỏe lắm. Thông qua hơi thở của ông thì Cú Đúp TV cảm nhận được một phần đó. Cho cháu quay sơ qua cái ngôi mộ của mình nhá. Khởi Cú thay có luôn rằng là mình chỉ dọn. Thay cháu mà mới chú, thay mà máy thay đó. Tới đây thì mình thấy rất lạ nha quý vị, có những cái dây màu óng ánh thiết kế theo kiểu kỳ lạ thế này. Cái này cháu có thể chạm tay vào được không? Tê cho sơn nó cú của chữ tàu. Tàu mà, chữ có tàu mà, sao không có? Ông bảo là nghịch thoải mái. Sao không có? Ông đã làm những cái dây này cho ông với cái ý nghĩa gì? Cậu tê cho nó cho cậu do mua đắt chi? Cho khó nên là sản ra bất trong mong kể sai gì sẽ bất sản ra. Mà sản cho sáu mà lột tay bỏ lên sai ở sản cho hôn nhau. Sản cho sáu lớn to bỏ lên chai bởi à? Lên học cái thì tên nó bỏ lên chân chai à? Lên chai lên chỉ cá to. Lên chai lên học cái chân chai rồi nên phải đai cũng cho hôn nhau à? Ông ấy nói là ông đã tạo cho mình những cái sợi dây hoa văn như thế này là một cái hình ảnh cũng như là một cái văn hóa khi mà người quá cố của anh em người Hờ Mông ấy là mình treo trên cái nóc ngôi mộ này để cho những người mà lạ đi ngang qua người ta sợ, người ta không dám tới gần. Đó, ông chia sẻ một cách hết sức cơ bản như thế nhưng mà theo mình nghĩ là đúng. Ngoài cái sự treo lên như thế để cho mọi người đi qua người ta sợ, người ta không dám tới gần thì còn ý nghĩa nào nữa không? Có lớn là cho trên nó lớn chai ta chạy bùa mua ý ở đó chỉ tới mùng thiêu. Chỉ mua là. Chỉ mua tao khăn đỡ xứ rồi. Mà khăn đỡ xứ của mà lại học cái chỉ trên mà nó bỏ lên tới cho sổ nhưng mà lên chân chai à? Thế xong cũng đai số lên chai à? Nếu có thiết đai cho không gì nữa à? Ông bảo là hoàn toàn là chỉ có một cái ý nghĩa như thế thôi. Hiện tại ông vẫn còn đang sống trên trần gian này. Ông đã treo cái này lên cái mộ của mình trước đó rồi nhưng mà mọi người đi qua mọi người sợ quá, sợ. Thế thì ông mới treo xuống như thế này. Thế ông cho con hỏi là thường á là sau khi mình quá cố thì con cháu mới lập cho mình một ngôi mộ như thế này. Thế thì ông nghĩ như thế nào khi mà ông đang sống khỏe như thế này, ông đã tạo cho một cái ngôi mộ sẵn như thế này rồi? Cha si thầu yêu thầu to rồi cho cứ tin cha thì là khơn ra tu yêu ấy thầu nó có ta tỏ ổn định có luôn ra được có vị đi trả. Cha chỉ lẽ cho yêu ít tổ chức cho yêu khảo yêu cha yêu to nhắc đấy cho yêu to thế. Thế là nên là ba là số mà nhà bố đâu sữa. Mà chỉ cần nên phao rồi. Ông nói là ông ở biệt lập như thế này thì khi ông già rồi thì ông chuẩn bị sẵn cho mình một ngôi mộ như thế này mà vô tình mà không có một ai lo hậu sự cho ông ấy thì ông ở trên này thì ông đi lúc nào thì tiện luôn lúc đó quý vị. Đấy, ông chia sẻ là như thế. Thế thì ông không có con cháu à? Con chỉ mua nhùa lo. Mua thế rồi bố hai à? Có sự kia sách. Chỉ mua ai chỉ à? Có bộ mua mi tu mi nhùa. Ông có con có cái có cháu không? Mấy chỗ cái vô bên này gì mấy chỗ ha, chỗ bên này mong cháu là tuột cha rồi. Tức là ông lấy hai vợ, một vợ đầu tiên của ông là người Tày, có một đứa con và khi mà ông lấy vợ người Mông thì có bao nhiêu đứa con thì mấy đứa con đó tức là mất đấy quý vị, không còn trên cuộc đời này nữa. Quý vị thân mến, khi mà mình đi qua YouTube như thế này thì có những cái ngôn từ mà nó mang cái tính chất gọi là buồn bã quá thì Cú Đúp TV cũng không tiện nói lên đây, cho nên là trong quá trình Cú Đúp TV nói thì luôn luôn có sự ngập ngùng như thế để mình tìm những cái ngôn ngữ mà phù hợp trong cái hoàn cảnh. Chính sách của kênh thì mỗi ngày một nghiêm ngặt nên là Cú Đúp TV hết sức cẩn thận trong cái ngôn ngữ của mình để bảo vệ cộng đồng cũng như là bảo vệ cái kênh chính chủ của mình. Thế thì ông chia sẻ là ông có hai vợ. Thế thì bây giờ người vợ sau cùng là người vợ Mông của mình đi đâu rồi? Có mõ tổ phụ mông đôi từ là không tua rồi. Ba gì của tổ ba mông của tua trả rồi. Hai người vợ của chú đều qua đời. Mông là trâu tụi mình nhỏ, bây giờ tôi bây giờ xài tua trả rồi. Xóa gì xóa áo tụi xài.
Cưới được người vợ Mông thì có 6 đứa con, 3 gái 3 trai, đều qua đời hết. Cái vấn đề nguyên nhân như thế nào thì đã xảy quá lâu rồi, Cú Đúp TV không tiện hỏi lại. Khi mà mình hỏi tới gia đình thì ông hơi ngập ngùng, nhưng có vẻ có cái xúc động trong đấy, Cú Đúp TV cũng không nên hỏi nhiều. Thế thì bây giờ chú vẫn còn 2 đứa con nữa, thì 2 đứa con nó có thường xuyên lên thăm chú không? Có tụi nhiều của tua sách chúa có? Chỉ tua thôi. Chỉ tua. Giờ tôi sẽ dọn xài. Tụi mình dọn xài trên nhà tay ở chỉ bao nhiêu tao thế mà. 2 đứa con gái thì không tới thăm ông. Tức là từ rất lâu rồi không tới thăm ông, hay là thi thoảng vẫn tới thăm ông? Nữ lệ là nữ chỉ tua sách chúa có đó, hay là thái sĩ này chỉ tua sách có? Thầm ta nó tôi rồi hết tôi gì ni dùng nhắc khăn xa là chai là chỉ tua. Ông ấy chia sẻ là ngày xưa thì ông lên ở ngôi mộ như thế này thì con gái sợ con gái không lên thăm nữa. Điều này cũng khiến cho ông hơi xúc động ấy, bộc lộ qua cái điều đó, nó thổ lộ qua cái lời nói và cái cử chỉ của ông. Cú Đúp TV nhìn sơ qua là Cú Đúp biết. Có lẽ là đó cũng chính là một cái nguyên nhân chính mà ông đã quyết định xây cái ngôi mộ khi mà ông đang còn sống, để phòng trừ những chuyện xấu nhất xảy ra, không ai lo hậu sự cho mình. Ông ơi, ông cho con hỏi là khi mà ông đang sống thì ông đã tự tạo cho mình một cái ngôi mộ sống như thế này, thì ông sinh hoạt và tối ông ngủ thì ông có thấy sợ không? Thọ nó có tát tỏ ô luôn nành rong sâu hậu sậu luôn tiệt tê nói có tự ô tàu y luôn ra nó cho cõi có pư nó có bồn chai. Chính chai pư họ này chỉ một số chứ sao? Ông hoàn toàn không sợ và ông rất thấy thoải mái khi mà sống trong này, quý vị. Ông ơi, thế thì khi mà ông đã có tuổi già như thế này, khi mà nghĩ tới cái chết thì ông có thấy lo lắng và sợ hãi không? Thậu dù tức là lầu lên nói chè xá cho cái đua to là có buồn nón chay. Chính chai chả phải bóng tuổi là giống gì tụi chỉ bóc tuổi rồi chăm tua. Ông bảo ông không sợ, chỉ là sát tôi là tụi nóอยู่ชั่วmà chỉ sinh tụi mình chỉ tua rồi. Ông nói là ông không sợ mất, muốn mất cũng mất không được, quý vị. Đấy. Ông có nói sơ qua là đôi khi mình muốn sử dụng những cái tác động bên ngoài để mình ra đi, nhưng mà điều đó là không nên. Có vẻ ông có rất nhiều chuyện không được tích cực trong cuộc sống ấy. Không biết quý vị thấy có nên khai thác sâu hơn không? Nhưng mà thường ấy thì Cú Đúp TV đi đâu, gặp những hoàn cảnh nào, Cú Đúp TV luôn hỏi kỹ và luôn khai thác sâu sắc rõ về cái câu chuyện đó, với mục đích là mình hiểu rõ được cái nội dung câu chuyện đó, và cái mục đích thứ hai đó là truyền tải được một cái nội dung sâu sắc tới quý vị khán giả. Cũng có rất nhiều quý vị khán giả hỏi Cú Đúp TV rằng là tại sao Cú Đúp TV đi vào khai thác những nội dung gia đình của họ thì lại hỏi kỹ thế, lại hỏi sâu thế. Thì theo cái cách nghĩ của Cú Đúp TV là như vậy. Cú Đúp TV vừa nói á, mình làm gì phải làm sâu và sắc, làm đến nơi đến chốn. Khi mà một hoàn cảnh nào mình chưa được hiểu rõ thì mình phải hiểu rõ, để khi mình ra đi thì mình mới không có những câu hỏi nào ở lại đây. Cho nên là những quý vị nào mà cảm thấy không phù hợp với mình, quý vị có thể xem lướt qua. Còn quý vị nào mà đồng quan điểm cùng Cú Đúp TV thì kiên nhẫn xem hết video, chúng ta sẽ hiểu rõ được cái nội dung câu chuyện và sẽ cảm thấy câu chuyện nó hấp dẫn hơn rất nhiều. Ở xung quanh này thì mình có thấy treo mấy cái hũ này. Mấy cái hũ đen đen này là cái gì đây ông? Cháu đu đu này đang gì giờ? Nhà chua sao? Chua, thuốc. Đây là ông ngâm rượu à? Cho nó giờ chớ bộ giờ. Họ là Jimu sao sao? Jimu, đây là mật ong. Ông có ngâm thuốc. Cái này có là thuốc gì? Ông có thể bật mí cho con không? Chua ăn chi? Cho nhà chua mắc xe món chữ đấy sao? Mắc xe món chữ. Cho nồng đấy sao? Thuốc đau phổi quý vị. Ở đây thì ông đã sinh hoạt ngay tại trong này, bát đũa ông rửa sạch sẽ, ông nép hẳn vào đây. Cho nên là mắc khóa rồi, tổ tư rồi, tổ chế đi chỉ tàu chế mới là chế đến nó rồi. Mắc khóa kia. Cái này là cái gì ông? Mắc khóa kia. Mắc khóa kia. Mó. Mà bắt cứ kia.
Đây là Ủa sẽ xía thì hết chắc kia. đây là ông giã ngô ra thành bột như thế này, xong bắt đầu ông rang lên để chín, xong ông cất vào đây. Ông cất vào đây với mục đích gì? Coi chén là nó chỉ cho đã chi. Cho nên thằng tôi yếu tôi chắc thấp lá. Ủa sao mà nó là lý luận nó số. Ông đã phòng cho mình rồi quý vị. Đây là lý luận nó số. Câu chuyện này thực sự là chắc chắn là sẽ ẩn đằng sau đó một cái câu chuyện buồn. Ông chia sẻ như thế này: ông giã ngô ra, ông rang lên và ông chất vào đây, tức là có thể ăn được, để phòng những lúc mà ông không đi được, ông gần qua đời ấy, thì ông sẽ đưa cái này ra, tiện thể ông với tay ra đây ông ăn. Quý vị thấy như thế nào? Cho nên chỉ ít phát kiến là chỉ là lãnh trì rồi. Ít phát kiến thì lãnh trì là chỉ là lãnh trì rồi. Cuộc sống này không chỉ dừng ở độc lạ mà nó còn tiềm ẩn một cái câu hỏi lớn trong đó: vì sao lại như vậy? Thôi thì nhân tiện đây thì Cú Đúc TV quyết định hỏi sâu hơn về hoàn cảnh của ông để Cú Đúc TV hiểu rõ. Nếu mà khổ quá thì Cú Đúc TV giúp nhiều hơn. Ôi ôi, nóng lắm quý vị ạ. Khi vào đây Cú Đúc như tắm luôn. Thôi thế mình ra ngoài nhỉ? Ở đây hơi nóng, Pết ở trung bên gì ạ? Không mà. Ui. Nhắc cô là rất rõ, cho nó cho nó là. Vâng, mình ra ngoài một tí. Rồi nó cho nó là bút trả la rồi rộng cái gì rất rõ. Cú Đúc TV giờ toát hết mồ hôi như tắm luôn. Cameraman cũng như vậy. Ở đây là cái không gian bếp của ông. Không gian bếp của ông thì được chú bạt quý vị. Xung quanh là ông làm bằng tường. Ôi, cái tường phên này mọt hết rồi. Theo như mình quan sát thì cái nứa này, cái chất lượng nó rất cao. Khi mình làm phên thì có thể giữ được 10 năm, hơn 10 năm. Có lẽ là cái nhà này của ông đã làm được trên 10 năm rồi. Con trò cũng cũng nung con. Cái bếp của ông thì ông đã ngăn một cái ngăn như thế này. Ôi, cái tường phên này thực sự là đã hết hạn sử dụng rồi quý vị. Ở đây là cái gì ông? Chùa có Cái này là măng chua. Ở trên này thì ông thường xuyên đi lấy măng để làm những cái bữa ăn cho riêng mình. Trong này là cái gì nhỉ? Đó nó đang chỉ. Họ lúc sống này trong chùa vậy, chỉ mình chùa là không có dầm rau nào. Cái này là rau của ông. Bữa ăn của ông là mình thấy là thịt đấy. Thịt gì đấy ông? Cái Thịt gà. Ông ở đây thì ông có nuôi gà quý vị. Khi nãy Cú Đúc TV lên, Cú Đúc TV có thấy mấy con gà. Quý vị thấy không? Một không gian hết sức ảm đạm. Đã cũ kỹ hết rồi. Ông không có con trai và hai đứa con gái cũng không lên thăm ông thường xuyên từ rất lâu rồi. Trước đó ông trẻ thì ông làm được ngôi nhà như thế nào thì mấy chục năm qua cho tới bây giờ nó vẫn còn nguyên vẹn như vậy quý vị. Một cuộc sống thực sự mà nói thì rất khổ quý vị. Ông sống một mình ở đây cô đơn. Ở đây ông đun bằng bếp củi. Ông ơi, ông cho con hỏi một điều như thế này. Những câu hỏi của con có thể đi sâu vào trong cái cuộc sống riêng tư của ông, thì cũng mong là ông chia sẻ một cách rõ ràng. Ông cũng không nên buồn nhiều. Bộ tan cho các thản lù về của nông gió thì mới tụi mình nhựa thì sẽ có một gì chỉ số rung xía. Thọ nó cũng cho các thản lù của có ít tụi mình nhựa có mình thiệt cho cú. Tức là ông vẫn đồng ý để mình khai thác sâu hơn. Có phải là trong cuộc sống hàng ngày thì con cái ông không thương ông, nên là ông mới quyết định rời bỏ cái cuộc sống xã hội ngoài kia mà vào đây sống một cuộc sống biệt lập như thế này không? Bởi có thể mình tụi mình ở chỉ lúc có ký định là nho từ chua lên nó theo ký định ua luôn ra cho có thổ có ta tạo này. Thì nhỏ bóp thẹo. Nhỏ ta lọ quá chê chỉ bóp thẹo đi chào đó. Thì bây giờ thì mình tụi mình ở chỉ lúc có. Bây giờ. Ý hắn sẽ mua tên hiểu tết lọ đi chứ. Mà thế thì sẽ cho lọ liều. Ông chia sẻ là y chang như cái câu nói của Cú Đúc TV vừa mới chia sẻ. Cái vấn đề mà con cái không lo cho bố mẹ già thường xuyên xảy ra trong cuộc sống, điều đó là điều tiêu cực không tốt đẹp trong cuộc sống.
Cô Đúc TV đi khám phá như thế này thì gặp rất nhiều cái trường hợp mà con cái bỏ bê bố mẹ già, bỏ đến mức độ mà người ta cảm thấy rất buồn trong cuộc sống và đã rời bỏ đi, sống ở một cái nơi như thế này, và người ta đã hiểu rằng là chắc chắn sẽ không ai lo hậu sự cho mình, thì ngay khi họ đang còn sống họ đã tự tay đào một cái huyệt cho mình rồi quý vị. Chắc hẳn là trong quá trình đào thì sẽ rơi rất nhiều nước mắt, bởi vì chú ý nghĩ rằng là qua đi rồi sẽ không có ai lo cho mình. Chú còn lo lắng đến mức độ mà phải giã bột ngô ra rồi rang kín cất vào trong hũ, đợi đến một ngày nào đó đi không được thì mình nằm trên cái hòm quan ấy, mình với tay ra để mình bỏ vào miệng mình ăn để hấp hối giai đoạn cuối của cuộc đời. Quý vị thấy cái hoàn cảnh này có đáng thương không? Cô Đúc TV thực sự nhìn thấy là rất là thương. Ông ơi, ở trên này thì ông thường xuyên làm cái gì mà tạo ra được cái đồng tiền để mình xoay sở trong cuộc sống? Có nhớ là nói ít là nhà có ô đang chỉ tự nhiệt gì có mình cho hử có luôn này. Nhận chuyện nhiều khá cho cái nhau mà giống món nó thì đã đi xưa. Ở trên này thì ông thường xuyên xung quanh nhà của ông thì có những cái bụi tre như thế này á, là ông đi bẻ măng rồi ông đi bán, gom góp những cái đồng tiền lẻ về mua mắm muối thôi. Thế thì ở đây ông lấy ngô ở đâu để làm mẻ mén ăn? Đã nó có một bác cừ hay từ lò uốn nó? Bác cừ kì xong này cũng chịu bố là trái ủ xong chịu là. Tại sao năm nay ông lại không làm? Chả xong này lột cho tới ta chỉ nếu chỉ mà rõ là tại rõ quá. Cái téo là lột ta rồi tại rõ là chịu à. Mọi năm thì ông có trồng ngô để làm mén quý vị, nhưng mà năm nay là ông đã phát hết nương rẫy rồi. Nhưng mà sau khi phát xong rồi đốt xong rồi thì ông không có đủ sức để mà trồng gieo giống nữa nên là ông dừng và đất đã rậm trở lại. Ông ở như thế này lâu chưa? Còn nhau lên là no trời sông lợn. Sông nó có hiền luôn. Năm này là năm thứ 4. Thế thì ông lên ở một mình như thế này ông có thấy buồn không? Còn là nhau từ chỗ này nó có của nó một lúc sẽ hở từ còn nó chỉ xiên. Họ chỉ sẽ cái tiền của khinh lia tụi là nhau nông sản nông đi xưa. Ông chia sẻ là đôi khi thì mình cũng cảm thấy buồn, nhưng mà về cái độ tuổi này thì ông chỉ nghĩ một điều là mình cứ sống được ngày nào hay ngày đấy thôi. Ông có chia sẻ rõ ràng như thế. Ông cho con hỏi thêm là thế thì hai bà cũ của ông đã mất lâu chưa? Có tổ bò tuần đấy đó, bông đấy đó. Tuần đấy tuần này như tất cả tôi là cậu bé sùng luôn. Cậu bé sùng mất lâu rồi. Cái người vợ mới sau này thì mất được 13 năm. Sau khi mất được 13 năm thì cũng khá lâu rồi, tại sao ông lại không đi tìm thêm một bà nữa để bầu bạn với mình? Tụ bò tọn đề tư bông lỡ hòn tế lỡ ôi cháu có trên chế lựa tù lòn đó cậu cái tiệp phùng dư. Chỉ chăm nhau chẳng mấy áo trồng thái chẳng mấy mà cái dòng xe làm mà cái dòng hai chỉ lúc em mình nhau đó là áo trồng thái mà gió chỉ trái hết có xe mà gió gì quá. Chỉ công ty xong bay chỉ lúc công ty xong mua. Quý vị thấy không, ông chia sẻ một điều hết sức đáng trân trọng trong cuộc sống. Ông bảo là vợ ông mất cũng khá lâu rồi, ông lúc đó là con ông đang còn chưa đủ lớn, thì sợ lấy thêm bà nữa về, bà nữa không thương con, thì ông mới quyết định ở như vậy nuôi con. Thì con gái lớn lên đi lấy chồng. Người ta thường nói là một mẹ có thể nuôi được 10 con, nhưng mà 10 con chưa chắc đã nuôi được một mẹ. Cái câu nói này hoàn toàn đúng. Và chúng ta cần phải chấn chỉnh lại cái bản thân mình về cái hoàn cảnh này để cho cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn quý vị. Chăm lo cho người già không chỉ là một cái trách nhiệm bình thường mà là một cái sự hạnh phúc của những người con quý vị. Người già ở càng thọ với mình thì con cái lại càng được hưởng lộc. Nếu như chúng ta có sự chăm sóc tốt thì cái đức và cái hậu của chúng ta rất tốt cho sau này. Ở trên này ông đã tích măng khô cho mình. Tích chục có số cho nên chục có số. Để mình bỏ giày ra để mình lên. Ôi, ông đã tạo cho mình một cái gác ở trên này quý vị. Đi lên đây em ơi.
Ở trên này ông trữ những cái bao măng khô như thế này. Tại sao ông lại không bán đi vì lý cha con trên mùa? Anh này chỉ một xe hết mà bộ tập có lo tên sức cho mồ hết rồi. Tức là ông không đi được xe và cũng không có xe đi để mà vác những cái bao Bao lo họ này rồi khó trái nhiều. để vác mấy cái bao to này đi bán ở ngoài kia thì đi xa, rất xa và rất xa quý vị. Nên là ông gùi không nổi, nên là ông bán không được, ông cứ tích như thế này. Ôi, khổ quá. Ở đây mình thấy có màn, ở đây có lẽ ông thi thoảng cũng hay ngủ. Đó nó có phụ lưu vị trạng ở nó có trong cho pươn ở nó lo. Hắn theo bé hết. Tức là có hai nơi ngủ. Thi thoảng ông cũng ngủ đây, nhưng mà đa số là ngủ ngoài huyệt nhiều hơn. Này lo là chỗ lo là một bữa bé. Đặc biệt là khi nào mà mưa to, gió lớn, ở đây dột mưa thì ông ngủ trong huyệt. Nhưng mà theo như ông chia sẻ thì đa số là ông ngủ trong huyệt nhiều hơn. Ông thích cái huyệt của mình. Thôi trên này không có gì đặc biệt, chúng ta xuống nhỉ. Đi. Bây giờ chúng ta sẽ đi tham quan kỹ về cái nóc mộ của ông nhá. Cái nóc mộ của ông này là hoàn toàn là một mình ông làm à? Còn lúc trước nó có ít linh ủa sư lo. Anh này giờ này nó tốt sinh do vợ tốt ủa sư. Ông ấy chia sẻ là những cái mái tôn bồ lô xi măng này là có nhiều kênh YouTube anh em người Mông ấy, thiện nguyện người Mông ấy đã mua bồ lô xi măng lên hỗ trợ cho ông. Hỗ trợ cho ông để làm cái nóc mộ này. Trước khi có cái mái nóc bồ lô xi măng này thì trước đó ông làm bằng vật liệu gì? Uốn đây một cháu vốn nó có vó đất chi? Cũng vó bẹt cho sao? Hả? Vó bẹt cho sao? Và ông tóc cho sao? Trước khi có cái mái ngói thì ông chia sẻ rằng là ông đắp trên này cái tấm bạt đấy quý vị. Để thấy thương quá thì các kênh thiện nguyện của anh em người Hờ Mông ấy đã mua những mái tôn này lên đắp cho ông. Cái mái tôn này được trải dài lên đây. Cái huyệt của ông từ đầu này kéo qua đầu bên kia thì nó dài tầm khoảng bao nhiêu mét? Qua Pồn Rùa. Có trên chùa này. Ở trên chùa. Ông không có đo và ông không ước chừng cái mét. Theo như mình nghĩ thì nó rơi vào tầm 6 mét đấy quý vị. 6 mét tính từ ngoài đầu cửa này vào. Đây. Ông đã chọn làm cái huyệt của mình dọc theo một cái quả đồi nhỏ như thế này quý vị. Và cái hướng sâu thẳm qua ở dưới này. Khi mà cái đường huyệt của ông ấy nằm xuôi như thế này là có cái hướng ra một cái view khá là rộng bên kia quý vị. Anh em người Mông mình ở trên này khi mà mình làm huyệt ấy, mình luôn luôn xem phong thủy. Phong thủy tốt thì mình mới làm. Để mình hỏi kỹ ông. Giờ thấu có luôn ra nói có phải sách tỏ mì. Cô hắn ra thì có lớp chủ xe chẳng có thể khâu sao. Có say nữa nó khó có dùng có thể uốn được nó bây giờ. Dọn ra mà là nếu mà nó cho lúc trống thì nhỉ. Ông có chia sẻ rằng là ông có xem phong thủy trước khi ông đào cái huyệt của mình. Cái huyệt của mình hướng ra ở quả đồi bên kia có một cái view khá là rộng quý vị. Đây là phong thủy tốt. Ở trống này là họ ốt tí rồi. Mình chỉ hết mình với nhau thì hết ốt tí. Hai cái quả đồi đối diện với nhau. Thì ông xem đây là một cái huyệt mộ tốt cho nên ông đã quyết định làm ở đây. Trước khi làm thì ông có thắp hương xin. Cuộc sống của ông ở trên này chỉ đơn giản như thế này thôi quý vị, cũng không có lý cha là muốn nào lý cha nào nó lý cha rồi. Cũng không có nhiều điều để chúng ta tìm hiểu sâu hơn. Cái này cũng là một sự độc lạ. Và đằng sau cái sự độc lạ đó là một cái hoàn cảnh khó khăn quý vị. Khi nào cũng vậy, cái hoàn cảnh khó khăn, cái hoàn cảnh đặc biệt nó luôn luôn dẫn tới cái sự độc lạ trong cuộc sống của chúng ta. Mỗi một cuộc sống đặc biệt, biệt lập hoặc là một cuộc sống độc lạ nó luôn có một cái nguyên nhân ở đằng sau đó. Cái nguyên nhân của ông thì giống như khi nãy Cu Đúc TV vừa chia sẻ trong đoạn giữ video, quý vị chắc hẳn đã biết rồi. Thế chúng ta xuống đây nhỉ. Ông đã có một cái cuộc sống ở lưng chừng đồi như thế này quý vị. Ở đây là đất chứ không phải là đá. Ở trên này ông có làm cho mình một cái sàn này, trên này ông phơi măng. Trước đó thì ông còn trẻ, ông có làm ngô và phơi ngô cho riêng mình. Ở bên này có cái hũ ong. Đợt nó có dùng mũ đó. Khiết tao. Đó, quý vị có thể nhìn thấy ở dưới kia là mấy cái hũ để ông nuôi ong. Nhưng mà ông chia sẻ thì ong đã chạy hết rồi, hiện tại ông không nuôi nữa.
chúng ta cùng xuống dưới này xem. Mình thấy có cái lò ở đây, mình hỏi ông xem ông làm cái lò này làm gì. Ở đây có cái lò to to này ông làm gì ông? Đó nó mua lúc khó chun lò cậu ăn chín đó nó. Hôn chùa在说 À, hôn chùa cái rồi họ ôn cháu trên hoa ông con thì quân chùa nè hôn chùa. ông bảo là cái lò này là ông dùng để luộc măng. À, dạ đây ở dưới này chúng ta có thể nhìn thấy cái này là giống như kiểu cái lò rèn đấy quý vị. Đó nó vừa lúc chơi có con tàu trìa. Giờ là mà nó hơn này, cho hắn này. Theo một lúc hắn này. À, đây là một cái lò rèn của ông nhưng mà mình thấy bỏ cũ rồi. Bao nhiêu lâu rồi ông không làm lề đó? Lề có chị ua đó. Tao bây giờ trông có chị ua rồi. Mình chị ua đây. Bây giờ ông có tuổi rồi. Cái này là ông làm với mục đích cá nhân của mình chứ hoàn toàn không có sử dụng vào mục đích kinh doanh. Khi nào mà dao của mình đi phát nương bình bị gãy bị méo ấy, thì ông rèn lại. Đây, cái công cụ rèn của ông là như thế này. Đó. Hoàn cảnh ngày hôm nay chỉ có như vậy thôi. Không biết quý vị nghĩ như thế nào về cái hoàn cảnh độc lạ này của ông? Xin bình luận bên dưới nhé. Bây giờ trước khi rời đi thì Cú Đúc TV sẽ tặng cho ông một món quà yêu thương. Hoàn cảnh này khó khăn, Cú Đúc TV sẽ chọn những cái phong bì nào mà có giá trị cao hơn để tặng cho ông ấy. Chúng ta lên trên này. Rồi, lên. Khi mà cháu lên đây thăm hỏi ông ấy là hiểu rõ về cái hoàn cảnh của ông. Ngoài cái sự độc lạ ra thì còn một hoàn cảnh cũng hết sức là đáng buồn. Mà trước khi rời đi thì cháu muốn gửi cho ông một món quà yêu thương nhá. Ôn đề có mùi của xá ít cho khổng thơ cỏ. Nó là có tuổi sai chúa cỏ. Hiện tại nó có khó khổng. Đây là món quà của cháu. Chia để cú tay hơn nó. Có khi nó có mua nhiều. Ít để có khi nó có mua nhiều có tàu xí. Nó có dày. Chị muốn ăn chị giờ thì lâu lâu giờ đi ha. Ông cảm ơn Cú Đúc TV rất nhiều. Ông có biết dùng tiền không? Có bao giờ xin nhỉ? Cô bố sĩ thế mà giờ chỉ mua những nhà sữa. Ông biết dùng tiền, chỉ có điều là ông không có tiền để dùng. Từ đây đi tới nơi để mình sử dụng những đồng tiền mình mua đồ nó xa lắm quý vị ạ. Đi thẳng cánh gò bay mỏi cánh. Với cái độ tuổi 86 tuổi như thế này, lom khom leo những quả đồi để đi mua mắm mua mỡ thì đó có lẽ nó sẽ kéo dài hơn một buổi hoặc có thể thậm chí lên một ngày mới có thể vừa đi vừa tới nhà. Thôi thế thì cháu xin phép ông cháu về nhá. Lên đợi nó để cố muốn còn nó canh nhau rồng nhỉ. Ông ở lại thì ông ở lại thì ông đừng buồn nhá. Cuộc sống mình tới đâu thì tới. Cái hoàn cảnh gia đình đã diễn ra như thế thì mình nên chấp nhận thôi. Còn nó có nhớ là nó có chỉ thoát xịn nó đâu rồi. Dù này cô lên nó này trẻ dù mịn nhá. Cho mình tu mình nhựa bỏ cái lúc coi tôi sẽ chịu còn muốn nhiều cho con. Với cả xó giờ. Rồi, đã đến lúc Cú Đúc TV xin phép dừng video tại đây. Hẹn gặp quý vị khán giả trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn.